Người chúng ta đã hoàn thành một cái dự án, đó là convert hình ảnh từ hóa đơn thành dạng Excel một cách đơn giản, nhanh chóng và hoàn toàn miễn phí với lại API của Google. Xin chào các bạn, tại video này chúng ta sẽ làm cái ứng dụng chúng ta có thể convert cái hình ảnh hóa đơn từ một cái hình ảnh như thế này. Chúng ta có thể là xuất ra cái dạng hóa đơn thuộc dạng Excel, cũng như là chúng ta trích xuất ra được những cái cột của nó. Ví dụ như chúng ta muốn trích xuất ra được là hóa đơn bao gồm là tên của sản phẩm nè, rồi cái giá tiền của nó, cũng như là cái số lượng y chang hóa đơn này, thì chúng ta sẽ sử dụng là Gemini để chúng ta có thể là trích xuất thông tin từ một cái hình ảnh để chúng ta xuất ra cái dạng hóa đơn, cái dạng Excel của nó. Thì ở video trước thì mình có thấy các bạn là hỏi mình về việc là khi mà sử dụng OpenAI thì nó lại mất một khoản phí là $6. Thì hôm nay thì mình sẽ sử dụng một cái mô hình AI khác, đó là Gemini, và nó hoàn toàn miễn phí. Thì ở đây Gemini cho phép chúng ta là sử dụng API của nó hoàn toàn miễn phí, cũng như là nó có cho chúng ta là khoảng 10 request một phút, cũng như là 1.500 request một ngày. Vậy nên là với những cái demo đơn giản thì chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng Gemini như là một cái biện pháp có thể thay thế được để chúng ta có thể học tập vậy ha. Thì để được làm được cái này thì chúng ta cũng sẽ sử dụng LangChain, cũng như là chúng ta sẽ deploy cái này. Thì chúng ta sẽ sử dụng là Radio để chúng ta có thể làm được cái giao diện như thế này ha. Thì bước đầu tiên thì chúng ta sẽ tạo một cái file Google Colab như mọi bài thôi. Thì đầu tiên thì chúng ta sẽ cần import một số thư viện cần thiết như là LangChain, OpenAI nữa. Đó, cái này là để chúng ta sử dụng cái API, cái LM của Gemini. Tiếp theo thì chúng ta sẽ sử dụng là Radio để chúng ta có thể thực hiện. Rồi, để bắt đầu thì như cũ thì chúng ta sẽ phải là import. Đây, mình sẽ zoom to lên. Đầu tiên thì chúng ta sẽ phải là import một cái nơi để chúng ta có thể pass được cái API key vào ha. Thì chúng ta sẽ có là import get pass để chúng ta import API key một cách private. Tiếp theo chúng ta sẽ import OS. Đó, thì chúng ta sẽ là chúng ta sẽ if. Thì để sử dụng được Open API key sử dụng Google API key thì chúng ta sẽ sử dụng cái keyword là if Google API key. Đó, cái này là bắt buộc chúng ta phải đúng nha. Thì khi mà chúng ta set up trong OS có cái environment là Google API key này, thì cái LangChain nó sẽ tự động nó sẽ lấy key từ cái OS này ra ha. Nè, not in OS, not in OS chấm environ. Rồi thì chúng ta làm sao? Chúng ta sẽ OS, chúng ta sẽ set environ chấm environ đó tại cái gì Google API key. Đó, chúng ta sẽ bằng gì get pass ha, get pass. Chúng ta sẽ chấm get pass chấm get pass. Rồi chúng ta sẽ cho một cái key là enter API. Đó, rồi chúng ta shift enter ha. Rồi nó sẽ cho một cái khung để chúng ta nhập API này, thì chúng ta sẽ nhập vào đây và không ai biết được cả. Thì để có thể truy cập vào Gemini thì chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta sẽ cần bấm search Gemini API. Đó, thì mọi người vào cái chỗ này và bấm vào chỗ Rising đó. Rồi ở đây nó có một cái này, mọi người thấy là nó hoàn toàn cho phép chúng ta sử dụng những mô hình miễn phí. Đó, thì chúng ta sẽ là read được khoảng 1 triệu token mỗi tiếng nè. Đó, thì chúng ta sẽ read được là 500 request mỗi ngày. Đó, thì chúng ta có thể sử dụng nó để có thể học tập cũng như là một số project nhỏ mà không tốn tiền. Rồi chúng ta sẽ bấm vào đây try it in Google AI Studio. Đó, thì chúng ta sẽ vào được cái giao diện như thế này. Ở đây mình xin phép đổi một cái tài khoản khác ha. Mình giả sử đây là một tài khoản mới luôn. Đó, khi mà các bạn vào đây chúng ta sẽ bấm vào chỗ này, chúng ta bấm vào get API key. Đó, thì nó chuyển sang giao diện này. Thì khi mà các bạn chưa tạo gì thì mọi người bấm vào create API key. Đó, thì chúng ta sẽ chọn project. Đó, thì nó sẽ ra được cái API key cho mình. Còn mình đã tạo project rồi thì nó hiện API key đây lên nè. Thì mình có thể bấm vào đây, mình copy lại API key ha. Đó, mình bấm vào đây. Rồi khi mà mình quay lại cái collab rồi thì
Ctrl V vào, mình enter một cái, đó, nó đã nhận API key rồi. Thì tiếp theo chúng ta sẽ phải thử khai báo IOM ha. Thì chúng ta sẽ là prompt LangChain Google Gen AI đó. Bài trước á, thì ở những video trước á, thì mình có sử dụng là OpenAI, thì bài này mình sẽ sử dụng là Google Gen AI ha. Chúng ta sẽ import đó, chat Google Generative AI đó. Thì cái này hoàn toàn miễn phí nha. Chúng ta sẽ có là gì? LLM. Chúng ta sẽ bằng là chat Google Generative AI. Chúng ta sẽ tạo param ha, mô hình. Chúng ta truyền vào một cái model. Chúng ta truyền vào là gì? Chúng ta sẽ chọn là mô hình Gemini ha. Gemini nè, 2.0 Flash. Đó, vừa rẻ vừa miễn phí. Nếu mà tốn phí á, thì cũng rất là rẻ. Đó. Tiếp theo chúng ta sẽ sử dụng gì? Cái này tương đương với lại 4O mini mà chúng ta hay xài đó. Thì tiếp theo chúng ta sẽ có gì? Temperature ha, một cái tham số để giới hạn lại cái độ sáng tạo của nó đó. Chúng ta là cho bằng 0 đi. Rồi, max token đi ha. Max token chúng ta sẽ không giới hạn luôn, chúng ta để là non để nó có thể là gen ra số lượng token mà phù hợp, thấy phù hợp. Rồi, chúng ta enter một cái. Rồi, tiếp theo thì để có thể định dạng như thế này, mọi người thấy đó, mình sẽ cần phải có một cái bảng, một cái cột tên là name để chúng ta detect ra được cái tên cái mặt hàng trong hóa đơn, và chúng ta muốn một cái unit price chính là cái giá hóa đơn, và một cái là unit count có nghĩa là cái số lượng trong hóa đơn đó. Thì chúng ta sẽ phải làm như thế nào? Thì như những cái video trước thì chúng ta sẽ phải định dạng một cái Pydantic cho nó ha. Thì mình sẽ làm như thế nào? Chúng ta sẽ prompt Pydantic đó. Chúng ta nói chung cái này ở bước này chúng ta là định dạng những cái field mà mình muốn là lấy ra từ câu trả lời của LLM vậy ha. Thì prompt Pydantic chúng ta sẽ import là base model đó, base model, và chúng ta sẽ import một cái nữa là field đó. Thì tiếp theo chúng ta sẽ là prompt typing, chúng ta sẽ import một cái list ha, list. Tại sao? Tại vì khi mà chúng ta convert nè, chúng ta lấy ra cái này đúng không, thì chúng ta sẽ phải có một list name nè, list unit price và list unit count đó. Thì chúng ta tiếp theo chúng ta sẽ tạo một cái last ha, last mình gọi là nó là product item đi ha, product item đó. Thì chúng ta sẽ cho nó là base model. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ có một cái gì, một cái name đúng không, chúng ta sẽ đặt kiểu của nó là string, chúng ta sẽ bằng field đó, một cái field. Rồi chúng ta sẽ truyền vào gì, chúng ta 3 dấu 3 chấm, thì chúng ta sẽ bắt buộc là cái trường này nó phải có cái giá trị. Chúng ta sẽ là đây, description của nó là name of product, may quá cái này nó gợi ý rồi. Tiếp theo chúng ta sẽ có một trường là gì, unit price đúng không, một cái field unit price, một cái field chúng ta đặt tên là unit price đó. Chúng ta sẽ bằng gì, chúng ta sẽ bằng một cái field đúng không, một cái field khác, một cái field chúng ta cũng đặt tên dấu 3 chấm đó. Chúng ta sẽ cho một cái description vô, description thì chúng ta nói là unit price of product, và cuối cùng á chúng ta sẽ có một cái gì, một cái ở bên này chúng ta sẽ có một cái unit count đúng không, là số lượng đó, chúng ta muốn đếm số lượng thì chúng ta cũng đặt tên y chang vậy luôn. Chúng ta sẽ có là unit count đó. Chúng ta sẽ đặt kiểu nó là int à. Ở trên này á, mọi người có thể đặt kiểu hoặc không cũng được, nhưng mà tốt nhất là chúng ta nên khai báo rõ ràng là kiểu nó là cái gì. Ví dụ như là kiểu tiền thì chúng ta có thể là float, hoặc hoàn toàn chúng ta có thể là in vậy ha, hoặc là có thể là string đó. Thì ở đây mình để float đi để có thể là ví dụ như là nếu mà bạn sử dụng cái đơn vị tiền tệ như là đô la chẳng hạn, thì có thể là phải mấy đô la thì nó sẽ không bị sai định dạng ha. Unit cao thì chắc chắn là INT, chúng ta sẽ đếm số lượng của sản phẩm đúng không. Một số hóa đơn á, thì sẽ không có số lượng sản phẩm, maybe là vậy, cho nên là chúng ta có thể là đặt kiểu nó là INT đúng không, hoặc chúng ta có thể đặt kiểu là non đó. Cái hiệu này là INT hoặc non, thì chúng ta cũng sẽ bằng là gì, bằng một cái field, thì chúng ta sẽ đặt dấu 3 chấm vào, có nghĩa là bắt buộc sẽ phải có cái giá trị ha. Chúng ta sẽ có là description, chúng ta là đặt description là unit count of product, là số lượng unit của nó. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ có một cái last đó, thì chúng ta đặt tên là last là bill đi ha, là hóa đơn. Thì hóa đơn á, nó sẽ bao gồm nhiều product item đúng không, thì product item sẽ là một cái, với các bạn tưởng tượng nó sẽ là một cái dòng như thế này nè đó. Thì chúng ta sẽ phải có một list những cái dòng đó, thì chúng ta mới tạo thành một cái hóa đơn, cái cell đúng không. Rồi
thì chúng ta sẽ cũng là gắn nó là lớp kế thừa của lớp base model ha. Đó, tiếp theo thì chúng ta sẽ làm gì? Chúng ta sẽ đặt một cái tên, ví dụ như là item đi ha, items. Đó, chúng ta sẽ là gì? Chúng ta sẽ đặt là list của product item, đúng không? List của product item. Đó, đây copy lại luôn, list product item. Rồi chúng ta sẽ bằng gì? Chúng ta sẽ bằng field, đúng không? Bằng cái field. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ cho cái description của nó, description. Đó, chúng ta sẽ cho description của nó là gì? Là list of product, đó là danh sách của những cái product này. Rồi hoặc là chúng ta có thể nói là in the build, ví dụ vậy đó. Rồi chúng ta enter một cái. Rồi tiếp theo thì để có thể làm được, chúng ta có thể là convert, chúng ta có thể extract ra được cái thông tin ở trong một cái hình ảnh á, thì chúng ta sẽ cần một cái prompt ha. Đó, chúng ta sẽ sử dụng cái prompt. Thì cái tag này là tag VLM đó, thì chúng ta sẽ có một cái prompt như sau, một cái prompt đó. Chúng ta sẽ là prompt text đi ha. Chúng ta sẽ bằng là cái gì? Chúng ta mở 3 dấu ngoặc thì chúng ta sẽ có thể là xuống hàng được ha. Rồi mình muốn sao? Mình muốn kêu nó là, mọi người có thể hoàn toàn sử dụng tiếng Anh hoặc tiếng Việt nha. Thì ở đây thì các mô hình hiện tại nó cũng làm tiếng Việt khá tốt rồi đó. Thì mình sử dụng thử tiếng Việt xem sao ha. Mình sẽ kêu là nó trích xuất danh sách đi ha. Danh sách sản phẩm và hóa đơn, giá từ hóa đơn bên dưới đó. Mình sẽ truyền một cái hóa đơn gì đó ở bên dưới cái prompt ha. Thì chúng ta sẽ bảo là nó trả về kết quả theo định dạng JSON đi ha. Có cấu trúc như sau. Đó, mình sẽ yêu cầu là nó trả cho mình một cái hóa đơn có định dạng JSON, và khi mà chúng ta sử dụng cái bioindex á, thì nó sẽ convert, nó sẽ lấy tách định dạng JSON đó thành cái định dạng mà chúng ta mong muốn vậy ha. Thì chúng ta sẽ có cái JSON như thế nào nè. Ngay sẽ có JSON ví dụ như vậy. Chúng ta sẽ có là item đó. Ui, này gợi ý sướng quá. Thì chúng ta sẽ có là item nè, đó y chang vậy đúng không? Nó sẽ có là gì? Name, unit right và unit count đó. Mình kêu nó định dạng như vậy, và mình sẽ có cái định dạng như cái mà mình yêu cầu á, và nó sẽ convert lại thành một cái bioindex vậy ha. Rồi chúng ta enter một cái. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ đưa cái LM này thành một cái structure LM, có thể convert lại thành định dạng như là cái list build này ha, list product item ha. Rồi chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta sẽ cho LM bằng LM chấm quick structure output đây. Rồi chúng ta sẽ cho cái output của nó là dạng build ha. Rồi xong, bây giờ chúng ta đã hoàn thành cái bước mà cấu hình cái output đầu ra và cái prompt rồi. Bây giờ chúng ta sẽ phải làm sao? Chúng ta sẽ phải truyền một cái hình ảnh rồi đúng không? Để truyền một hình ảnh á, thì chúng ta sẽ phải có một cái linh hình đúng không? Thì ví dụ ở đây, ví dụ như là mình có một cái linh hình như thế này nha. Mình có một cái linh hình ở đây. Ví dụ như là hình của mình là máy in các kiểu đi. Đó, cái hình này. Đó. Đây, mình bấm hai chuột cái. Đây, ví dụ như là mình có hóa đơn như thế này nha, chụp khá là xấu, nhưng mà hiện tại là cái VLM khá là mạnh rồi, cho nên là nó có thể là chuyển đổi, nó trích xuất thông tin rất là dễ dàng. Rồi, ở đây ví dụ như mình có hình ảnh như thế này nha, mình tạm thời mình tắt đi. Rồi mình sẽ làm sao? Mình sẽ chuyển cái hình ảnh thành dạng base64 để nó có thể đưa lên cái LM ha. Thì mình sẽ import base64. Rồi, tiếp theo mình sẽ là gì? Mình sẽ prompt. Mở này lên cho nó ở giữa xíu. Chúng ta sẽ có là gì? Prompt lên trên ha. Lên trên core chấm message. Đó, chúng ta sẽ import human message. Đó. Và chúng ta sẽ prompt nè, lên trên Google AI. Chúng ta đã import cái chat Google Generative AI rồi, nên chúng ta sẽ không cần dòng này nữa ha. Rồi chúng ta đã import hai này rồi. Tiếp theo á, thì mình sẽ muốn, nếu mà khi mình muốn chuyển nó thành base64 á, mình sẽ phải có cái path đúng không? Cái đường dẫn của cái hình ảnh thì mình bấm vào dấu 3 chấm này nè. Rồi mình bấm vào là copy path đó. Thì mình sẽ có là image file path đi ha. File path thì mình sẽ bằng là cái gì? Mở ngoặc
Đó, mình đã có cái image file bạt rồi, mình enter một cái. Tiếp theo á, mình sẽ muốn mở cái hình này ra và mình còn vào thành base64 ha, thì mình sẽ làm sao? Mình sẽ with nè, open. Đó, mình sẽ có image file bạt ha, image file bạt. Rồi chúng ta sẽ làm gì? Chúng ta sẽ read by là rb đó, as là gì? As image file ha, image file. Rồi chúng ta sẽ đọc cái này thuộc dạng read by. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ có là gì? Encode image hay ha. Đó, image chúng ta sẽ bằng là base64 chấm base64 encode ha. B64 encode. Rồi chúng ta sẽ cho cái đường dẫn này là image file này nè, chúng ta chấm read rồi thì chúng ta sẽ tiếp tục là chúng ta sẽ chấm là gì? Chúng ta chấm decode lại, chấm decode UTF-8 đó. Rồi tiếp theo thì chúng ta sẽ cho nó là gì? Chúng ta sẽ có một cái biến là message local đi ha, message local đó. Chúng ta sẽ bằng là human message. Ở đây chúng ta sẽ truyền prompt để nó có thể là trích xuất cái hình ảnh này ra ha, image đúng, image đó. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ gắn cái prompt của chúng ta vào ha, thì chúng ta có human message nè, chúng ta sẽ mở ngoặc ra đó, chúng ta sẽ cho một cái là content, chúng ta sẽ bằng, chúng ta mở ngoặc vuông ra một cái list ha. Đó thì chúng ta sẽ có một cái gì? Mở ngoặc nhỏ ngoặc tròn ra đó, mở ngoặc nhọn ra. Rồi chúng ta sẽ có một cái gọi là type, chúng ta sẽ 2 chấm, chúng ta sẽ định dạng một cái text vào, cái lời nói vào là một dạng text chứ ha, thì chúng ta phải chúng ta text một cái. Rồi chúng ta sẽ đưa cái prompt chúng ta vào ha, ở đây chúng ta đặt tên là prompt text. Rồi tiếp theo cuối cùng là chúng ta sẽ bỏ hình nữa ha, chúng ta cũng mở một cái ngoặc nhọn tiếp theo đó, định dạng chúng ta chưa gì chúng ta bấm enter rồi, định dạng của nó cũng là type ha, type rồi 2 chấm, định dạng lần này của mình là gì? Là image URL ha, image URL đó. Rồi chúng ta phải một cái thì cũng y chang ở trên text thì ở đây cũng image URL chúng ta 2 chấm một cái. Ở đây rất là quan trọng nha, chúng ta sẽ truyền cái hàm số là cái hình vào ha, thì chúng ta sẽ bấm là F nè đó, chúng ta bấm mở ngoặc. Rồi này là chúng ta truyền tham số động vào ha, chúng ta sẽ có là gì? Data 2 chấm image gạch png phải base64, chúng ta sẽ nhận vào png hoặc base64 ha, base64. Rồi chúng ta phải một cái, chúng ta truyền vào cái encode image của chúng ta vào, encode image vào đây đó. Rồi cái này là mặc định chúng ta phải làm đúng nha, đúng y chang vậy thì nó mới nhận được. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ có một cái gì? Đang báo lỗi gì ở đây có bị thiếu cái gì không? Encode image gạch F rồi tới cái enter đi, nó đang báo chỗ này local, chúng ta local rồi message local. Rồi chúng ta sẽ có một cái là resolve, cái biến để lưu giá trị resolve local, chúng ta sẽ bằng là gì? lm đúng không? Chúng ta gọi lm trên và chấm inbox message tại local đó, mở ngoặc vuông ra, chúng ta shift enter một cái. Nó kêu cái gì đây? Gemini 2.0 flash is not found. Chúng ta cái tên của chúng ta không phải là Gemini 2.0 Gemini mà mình lại là ghi Gemini đó, lỗi khá là ngớ ngẩn nè. Gemini ok. Rồi mình enter lại ha, enter xuống dưới, enter lại. Rồi đó, đâu rồi đó, nó đang chạy đó. Rồi chạy xong rồi đúng không? Mọi người muốn xem kết quả chúng ta chạy thử resolve local đó, cái bức hình đó, đây là cái kết quả mà nó đã extract ra từ cái bức hình này nè, mọi người thấy không? Ví dụ product item chúng ta có name nè, bánh đa name nè, số lượng 1, khó nhìn quá mọi người đó. Thì tiếp theo là số tiền của nó là 4.000, quá chuẩn luôn đó, unit cao 1. Rồi đó, để nhìn rõ hơn đó, thì mình thử chạy vòng lặp for cho mọi người nhìn ha. Chúng ta sẽ có là cái gì? Chúng ta sẽ có là for
in result local nè. Đó, chúng ta muốn gọi vào ấy, thì chúng ta sẽ chấm item ha, tại vì đây là chúng ta đặt cái tên của nó là item rồi, chấm item. Đó, chúng ta sẽ print ra ba cái giá trị ha, y.name, y.unit price và y.count. Enter một cái. Đó, chúng ta sẽ có là bánh đa nem 4.000 số lượng 1, me thái 16.000 số lượng 2. Quá chuẩn luôn. Này chấm không có nghĩa là kiểu của mình là kiểu tiền của mình đang là kiểu số thực á. Đó, coi như là nó cũng đúng hết rồi đó, nhìn sơ qua thấy đúng rồi đó. Rồi thì để có thể làm một cái giao diện này thì chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta sẽ phải là sử dụng radio ha. Thì cái giao diện này chúng ta có thể share cho bạn bè có thể sử dụng luôn, thì họ có thể truyền vào một cái bức hình đó và sử dụng API Gemini của bọn họ để họ có thể là tạo ra cái này, và cũng tạo ra một cái hóa đơn. Thì mình tải hóa đơn về thử nè, mình bấm vào đây mình tải thử nè. Đó, thì hóa đơn này có thể tải về luôn, thì định dạng cũng giống y chang cái ở ngoài này đó. Mọi người có thấy đây, chúng ta sẽ có thể là tạo ra được cái hóa đơn và chúng ta tải về như thế này luôn. Đó, rất là tiện lợi ha. Đó, nó y chang như cái này nè, chúng ta có thể xem trước và chúng ta có thể chọn là tải về. Rồi để làm được vậy á, thì chúng ta sẽ làm sao? Ở đây chúng ta sẽ tạo bằng pandas ha, chúng ta sẽ import pandas add bd. Rồi tiếp theo thì chúng ta sẽ phải tạo một cái hàm, chúng ta không thể để trống trơn như vậy được, chúng ta phải tạo một cái hàm để nhận vào một cái gọi là image path ha, và một cái LM để chúng ta có thể là tạo ra một cái build như thế này. Chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta sẽ def nè, chúng ta sẽ gọi tên là extract ha, extract build from image đi ha, image. Rồi chúng ta sẽ nhận vào image path ha, image path, và chúng ta sẽ nhận vào một cái tham số là LM. Đó, rồi chúng ta sẽ muốn làm gì? Chúng ta sẽ muốn là copy lại cái phần trên này ha, chúng ta sẽ with open lại. Nói chung là chúng ta copy lại hết phần này là xong, và chúng ta sẽ rồi copy hết lần này. Này chúng ta cắt ra cái này, cũng cắt ra luôn, with open, cái này chúng ta thuộc vào một dòng. Đó, rồi chúng ta sẽ muốn là return ha, return về cái result local. Rồi chúng ta thử test lại xem sao ha, chúng ta test lại thử. Bây giờ chúng ta sẽ có là extract build from image ha, chúng ta để đây, chúng ta sẽ truyền vào cái path, thì chúng ta sẽ copy lại cái path này ha, copy path. Rồi và chúng ta sẽ nhận vào một cái tham số nữa, mình tắt cái này đi ha, chúng ta sẽ nhận vào một tham số nữa là cái LM, thì mình sẽ trả cho nó vào là LM luôn ha, LM. Rồi xong chúng ta sẽ enter một cái. Rồi ok, đã ra kết quả giống y chang trên rồi. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ phải là import radio đúng không? Radio để chúng ta làm cái giao diện có thể share được cho mọi người, cũng như là chúng ta có thể là kéo hình ảnh vào nè, rồi bỏ API key vào, xong chúng ta có thể xem trước kết quả luôn ha. Thì đầu tiên thì chúng ta sẽ prompt import radio ha, add gr. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ làm một cái hàm để chúng ta mong muốn là nhận vào một cái image path và một cái API text. Tiếp theo là chúng ta tạo ra LM ha. Rồi chúng ta làm sao? Chúng ta sẽ có một hàm là def nè, chúng ta sẽ gọi nó là process image ha, process image to Excel đi ha, to Excel build. Đó, thì ngoài khi mà chúng ta làm vậy rồi á, thì chúng ta sẽ phải convert nó thành một cái dạng pandas, xong từ pandas á chúng ta sẽ lưu nó dưới dạng Excel ha. Rồi chúng ta sẽ nhận vào là cái gì? Chúng ta sẽ nhận vào một cái là image path, image file path, hoặc là chúng ta chỉ ngắn gọn thôi là image path thôi ha. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ muốn là API key. Đó, rồi chúng ta sẽ tạo một cái LM ha, chúng ta sẽ khởi tạo LM thẳng trong hàm luôn. LM chúng ta sẽ bằng cái gì? Chúng ta sẽ copy lại cái ở trên ha. Đó, copy lại phần này. Đó, thì chúng ta sẽ nhận vào một cái API key để có thể mọi người có thể linh hoạt, là ai sử dụng cũng được ha, họ sẽ sử dụng API key của họ, không liên quan tới mình, ví dụ vậy. Đó, chúng ta sẽ tạo LM trong này luôn. Rồi chúng ta sẽ cho nó là copy phần trên ha, chúng ta sẽ cho là LM bằng LM chấm with structure output. Đó, đây
Rồi tiếp theo chúng ta sẽ làm gì? Chúng ta sẽ có một cái, chúng ta sẽ lưu lại kết quả của extract build ha. Thì chúng ta đã có hàm là extract build ROM image rồi, thì mình copy lại, mình sẽ gắn một cái biến là build ha. Chúng ta sẽ bằng extract build ROM image, chúng ta sẽ truyền vào cái gì? Một cái image image path ở trên này đó, và chúng ta sẽ truyền vào là LOM, đúng không? Y chang cái trên này thôi đó. Tiếp theo chúng ta sẽ làm gì? Chúng ta sẽ tạo một cái data frame ha. Chúng ta sẽ bằng là gì? Pandas nè, chấm pandas chấm data frame, data frame. Rồi cái kiểu của chúng ta đang là kiểu Biotic ha, kiểu build đây Biotic. Thì chúng ta muốn convert data frame á, thì chúng ta sẽ cần chuyển nó thành một cái dạng gọi là model một cái JSON, đúng không? Thì trong data frame á, để chuyển thành JSON á, thì chúng ta sẽ dùng cú pháp là model DOM ha. Thì chúng ta sẽ có một cái list ở đây, có phải là một cái list item không? Đó, thì chúng ta list item bao gồm nhiều product item, cho nên á, mình sẽ phải đọc list ha. Chúng ta sẽ có là gì? Item nè, chúng ta sẽ muốn trích xuất cái này thành cái dạng JSON thì chúng ta sẽ cho là item nè, chúng ta sẽ chấm là model DOM ha, model DOM đó, model DOM. Rồi chúng ta ở ngoài chúng ta sẽ sao? For nè, item in build chấm item, đúng không? Đó, đây build chấm item nè, thì chúng ta đâm cái phần product item này ra, thì chúng ta sẽ có được gì? Là name, unit price và unit count ha. Và mình sẽ lấy cái tên này làm cái tên code luôn, y chang như thế này đó. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta sẽ cần một cái path để chúng ta lưu hóa đơn ha. Thì mình sẽ có là gì? Chúng ta sẽ có là output file đi ha. Chúng ta sẽ bằng là gì? Hóa đơn chấm xlsx đó. Mọi người có thể custom lại, có thể là tên nó giống như là cái tên hình chẳng hạn đó. Chúng ta là image path chấm xlsx cũng được, kiểu vậy. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ là data frame df, chúng ta sẽ chấm to pixel đi ha, pixel đó. Thì chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta sẽ truyền vào cái output out file này đấy, out file, và chúng ta sẽ truyền vào một cái index bằng phone để chúng ta không lấy cái index của data frame ha. Và cuối cùng chúng ta sẽ trả về là một cái output file, và chúng ta sẽ muốn trả về là data frame. Thì output file á, thì nó sẽ hiện lên trên này và tạo ra một cái đường link để chúng ta có thể download. Thì data frame á, chính là cái nơi mà chúng ta sẽ xem trước cái dữ liệu của chúng ta vậy ha. Mình enter một cái, rồi mình thử chạy thử ha. Thì chúng ta sẽ có cái hàm là gì? Process image to Excel build. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ cho một cái gì? Chúng ta sẽ cho một cái link hình ảnh vào ha. Ví dụ mình copy lại cái image path, rồi mình sẽ cho vào đây. Rồi tiếp theo là mình sẽ cho cái API key của mình, đúng không? Thì nãy mình có copy API key, giờ mình sang đây mình copy lại ha. Đây, mình sẽ có là API key, mình copy lại ha. Rồi mình quay lại đây, mình để API key vào, rồi mình enter lại thử. Đó, thì cái đây nó đang chạy rồi, nó đã ra rồi. Một cái là đường link của chúng ta là hóa đơn, và một cái chính là data frame chúng ta đó. Nếu mà chúng ta bảo là to Excel mà index bằng chu á, thì nó sẽ lưu lại cái index này luôn ở một cái dòng luôn. Thì ở đây á, mình có thể, nó đã tạo ra hóa đơn này, nó lưu ở đây này, mình có thể bấm vào, đó, thì nó tải về rồi. Mình thử xem thử hóa đơn của mình ha. Đó, y chang như mẫu rồi. Và việc còn lại chúng ta sẽ muốn là hiển thị cái giao diện giống y chang như thế này ha, để mọi người có thể sử dụng một cách nó tối ưu hóa cái trải nghiệm, cũng như là có thể share cái đường link này cho tất cả mọi người ha. Rồi tiếp theo thì để làm được á, thì chúng ta sẽ làm sao nè? Chúng ta sẽ có một cái biến lưu giao diện nè, là ví dụ là iFace nha, mình sẽ bằng là radio.interface đó. Trong này á, thì mình sẽ bao gồm là gì? Một cái fn, thì bắt buộc là cái function của mình là process image to Excel build này đó, thì chúng ta sẽ bằng cái này. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ có input, thì như là mẫu chúng ta input sẽ có hai cái, một là cái file hình ha, hai là cái API key. Rồi ở file hình thì mình sẽ có gì? Input nè, chúng ta sẽ bằng một cái list ha, tại vì mình có hai input mà, một cái là radio.image, image. Rồi chúng ta sẽ mở ngoặc ra, chúng ta sẽ set cho nó một cái type đó, một cái type nó sẽ bằng là cái gì? File path ha, cái type của nó sẽ là file path. Rồi tiếp theo mình sẽ có một cái label,
Label thì mình sẽ cho nó là như thế này. Đây, label chính là cái này nè, tải lên file này, tải lên file chụp hình hóa đơn này, thấy không, cái label của nó này. Đấy, này mình copy cái này cho nhanh, tải lên file chụp hình hóa đơn. Rồi mình sẽ cho gắn cái label, mình sẽ gắn label như vậy. Rồi tiếp theo mình phẩy một cái, mình sẽ có một cái ở dưới để nơi mà nhập API key, thì cái này gọi là một text box vậy ha. Thì mình sẽ có là gì, radio chấm text box. Rồi chúng ta sẽ mở ngoặc ra, chúng ta sẽ cho nó text box của nó là một dòng ha, line bằng 1, và chúng ta sẽ có placeholder. Ví dụ như placeholder chính là cái lúc mà không có text box này nè, đó mình xóa này đi ha, đó thì nó sẽ hiện ra cái chữ nhập Gemini API key, đó thì cái đó gọi là placeholder. Thì nó là nhập API Gemini đó. Và tiếp theo mình sẽ có một cái label, mình sẽ đặt tên cái label cho nó là bằng gì, Gemini ha, Gemini API key. Rồi tiếp theo mình sẽ cho cái type giống như trang này nè, là dạng text, type bằng text đó. Vậy là xong, chúng ta đã xong input ha. Thì tương tự thì chúng ta sẽ cần một cái biến nữa, một cái param nữa gọi là output đó, có s, chúng ta sẽ bằng đó, mở ngoặc vuông ra. Thì output của chúng ta hiện tại là chúng ta sẽ cần một cái nơi gọi là cái đường link để chúng ta tải về cái biên bản, kiểu như là tải về cái Excel và một cái nơi để chúng ta có thể là xem dữ liệu hóa đơn một cách trực tiếp trước ha. Rồi tiếp theo thì chúng ta sẽ có một cái radio, chúng ta chấm file ha. Thì chúng ta sẽ có một cái gọi là label, chúng ta sẽ có label đó, chúng ta sẽ muốn label của nó là gì, tải xuống biên bản ha, tải xuống biên bản đó. Và chúng ta sẽ có một cái group radio nữa, thì cái dạng này chúng ta gọi là data frame ha. Đó, chúng ta sẽ xem trước cái data frame của nó. Thì radio chấm data frame, label của chúng ta thì kêu là biên bản hóa đơn trực tiếp đi ha, trực tiếp. Rồi xong, bây giờ chúng ta đã xong input output, thì chúng ta có thể trang trí thêm ở ngoài đó, cái dòng chữ to này chúng ta gọi nó là title vậy ha. Khi mà bạn cho title này thì mọi người để ý là ở trên này cũng có cái title y chang vậy. Chúng ta sẽ có một cái gọi là title đó, title chúng ta sẽ bằng là gì, bằng là convert đó. Rồi chúng ta phẩy một cái, chúng ta sẽ có một cái gọi là ở dưới này nè, cái chữ tải lên file chụp hình này, nó gọi là description, là chúng ta giải thích cho cái trang của chúng ta đó, thì nó sẽ tên là description ha. Description đó, nó sẽ bằng là tải lên file chụp hình hóa đơn và nhập Gemini API key để tạo Excel của hóa đơn đó, vân vân. Rồi mình enter một cái, nó kêu là input, chỗ này đang bị gì đây, input mở ngoặc, mình thiếu dấu phẩy đây. Rồi xong, thì ở dưới này mình muốn chạy thì mình sẽ gọi đến cái biến này nè, iFace của chúng ta nè, đó chúng ta sẽ chấm launch đó. Trong trường hợp mà mọi người muốn share cái này cho tất cả mọi người khác cùng sử dụng khi mà chúng ta đang mở collab thì chúng ta sẽ mở là gì, chúng ta sẽ có là share, chúng ta sẽ cho bằng true ha. Chúng ta enter một cái đó, nó sẽ bắt đầu render giao diện của chúng ta ra đây đó, mọi người thấy không, đó đang load rồi đó. Thì ở đây radio cung cấp cho chúng ta cái giao diện mà chúng ta mong muốn, đúng không, và nó còn cung cấp cho một chúng ta chỗ là use via API. Thì chỗ này nếu các bạn làm backend thì chúng ta có thể tự sử dụng API này để chúng ta gọi đến luôn đó, rất là hay đúng không. Thì chúng ta sẽ tắt đi nè, mọi người thấy là ở đây nè, nó có kêu là run link public URL đó. Thì cái đường link này tất cả mọi người đều có thể vào được khi mà cái radio chúng ta đang chạy ha. Thì mọi người hoàn toàn có thể share cái link này cho tất cả mọi người đó, ví dụ vậy. Đây là cái link của chúng ta rồi, quá đẹp luôn đúng không. Thì chúng ta sẽ cho một cái hình ảnh vào đây, ví dụ như là mình có hình ảnh cái hóa đơn đi, đây cái hóa đơn 4 setting đó. Rồi chúng ta sẽ lấy API của bản thân vào, hoặc là các bạn share cho bạn bè đó, lấy API của bạn bè vào, rồi pass vào đây. Thì chúng ta sẽ bấm vào submit đó, thì chúng ta sẽ nhận ra được cái này đó, mọi người thấy không, nó convert ra được định dạng. Chúng ta thử kiểm tra ha. Chúng ta sẽ có một cái là bánh đa nem đó, bánh đa nem ở đâu, bánh đa nem
unit price 4.000. Ủa, ai chết rồi, nó đang bị dính cái bánh đa nem là cái khác. Hình như là ở bên này chúng ta đang bị nhầm chỗ nào đó. Image bạt, chúng ta đang có image bạt ở đây là bánh đa nem. Tại sao nó vẫn đang giữ cái bánh đa nem ha? Cái lỗi ở đây là nó đang dính vào cái cũ, cho nên là chúng ta sẽ phải xem lại, sửa lại. Thì ở đây là chúng ta sẽ có một cái image bạt ở đây là shop build wrong image bạt. Tại sao image bạt đang bị giữ là bánh đa nem mà đây nó đang bị giữ cái kết quả cũ này nè. Khi mà chúng ta đưa vào cái mới thì nó lại không tính, thì chúng ta sẽ phải kiểm tra lại đây ha. Chúng ta sẽ phải kiểm tra lại. Chúng ta build bằng image bạt LOM, rồi chúng ta sẽ có mình hiểu ra rồi. Chỗ này á, khi mà chúng ta lưu lại có vẻ như là nó đang giữ cái hóa đơn chấm XLSX ở đây nè, thì nó chưa có ghi đè chắc. Để mình chỗ này để coi cái data frame ở đây, hóa đơn. Để mình thử lại ha, mình thử lại chỗ này thử là ví dụ như là mình có một cái tấm hình khác ở đây, có tấm hình khác, ví dụ như là cái tấm hình lúc nãy của chúng ta là ở đây, tấm hình này, rồi mình kéo vào, rồi mình sẽ có tấm hình này, mình copy bạt, mình bỏ ở đây ha, coi nó có bị lỗi không. Đây, mình enter một cái đây, nó vẫn đang ra cái bánh đa nem nè. Vậy là cái bánh đa nem nó đang bị sao, nó đang bị dính vào cái image bạt đúng không? Có vẻ như là mình đã làm gì đó ở chỗ image bạt này rồi. Mình đang bị dính cái image bạt này rồi. Để mình coi lại ha. Đang bị ở đâu đây? Extract, mình đang bị dính cái bánh đa nem, dính khá là lâu á. Đây, local tại cái ROM text image bạt, image file bạt, coi nó có bị vướng image file bạt nào không. Nó đang bị vướng cái image file bạt, nó vẫn còn lưu cái image file bạt cũ á. Đây, ROM open, đây mọi người thấy không, đó mình copy lại mà mình sơ xuất là mình cái biến này á là image bạt chứ không phải là image file bạt ha. Thì image file bạt chính là cái ở trên á, cho nên là nó luôn giữ cái image file bạt lại. Mình xin lỗi nha, mình Ctrl V lại đó, mình enter lại ha. Rồi mình enter lại, nó ra cái build khác là đúng rồi đó. Thì mọi người nhớ sửa lại chỗ này thành đúng cái tên biến truyền vào là image bạt ha. Rồi ra bánh đa nem. Ủa, bánh đa nem phải không ta? Vẫn sai đúng không? Vẫn bánh đa nem à. Image bạt ở đây, drop build ROM image, chúng ta sẽ có cái hình 19 này, 19 cái hình này là đúng rồi, cái hình bánh đa nem là đúng rồi. Rồi chúng ta tiếp tục xuống dưới ha, chúng ta xuống dưới rồi enter một cái, chúng ta sẽ có là enter rồi thử coi có phải không còn là bánh đa nem nữa thì đúng nha. Rồi chuẩn rồi mọi người ơi, đây là boosting nè đó. Thì lúc nãy chúng ta đã nhầm cái chỗ này là phải image bạt mới đúng, mà mình để nhầm cái một cái global cái biến global ở trên này á, cho nên nó bị sai vậy ha. Rồi chúng ta sẽ chạy lại chỗ này, chúng ta enter lại một cái, thì tạm thời cái này chúng ta tạm thời tắt đi ha. Đó, chúng ta mở lại, đây có một cái đường link, chúng ta bấm vào đó. Đường link này tồn tại cho đến khi nào mà 10 người tắt cái collab này đi ha. Đó, thì cái đường link như thế này chúng ta chỉnh lại, rồi mình sẽ có một tấm hình mới đó. Rồi 4 setting ha, rồi mình sẽ pass cái mình sẽ pass lại cái key Gemini API key mình submit một cái đó để nó làm. Rồi quá tuyệt vời, thì chúng ta sẽ có gì 4 setting, 42.000 số lượng 1, ok quá đúng. Mì giòn 1 2 đó, rồi cơm bát bủ đó 172.400 rồi. Nói chung là đã đúng rồi đó. Rồi chúng ta sẽ kiểm tra lại bằng cách tải xuống cái đường link này đó. Chúng ta sẽ kiểm tra lại một cái link hóa đơn đúng không đó. Thì chúng ta sẽ có hóa đơn 4 setting, chúng ta sẽ có unit price của nó, và chúng ta sẽ có unit count, hoàn toàn hợp lệ đó. Quá tuyệt vời, và chúc mừng mọi người, chúng ta đã hoàn thành một cái dự án, đó là convert hình ảnh từ hóa đơn thành dạng Excel một cách đơn giản, nhanh chóng và hoàn toàn miễn phí với lại API của Google. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi của mình. Thì nếu các bạn thấy hay, hãy nhấn vào like, subscribe cho mình, và để tạo động lực cho mình làm những video khác tốt hơn nhé.
Xin chào và hẹn gặp lại. Video đến đây là kết thúc. Nếu các bạn thấy hay, hãy đừng ngần ngại bấm vào giúp mình nút đăng ký, bấm vào nút chuông để hiện thông báo, và đừng ngần ngại comment nếu có bất kỳ những cái nào cần tìm hiểu thì mình luôn sẵn sàng có thể là trả lời ngay lập tức. Và chúng mình cũng có một cái fanpage Facebook thì mong các bạn ủng hộ. Xin chào và hẹn gặp lại.